Tài xế Phiến tái hiện diễn biến vụ giết người, bà Quỳ tiếp tục vắng mặt. Tài xế Doãn Quý Phiến được yêu cầu thực hiện lại chính xác những gì đã làm trong ngày xảy ra vụ án, khiến học sinh lớp 1 trường Gateway tử vong. Và sáng ngày 13 tháng 9, Công an quận Cầu Giấy Hà Nội cùng với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp thực hiện điều tra vụ án học sinh Lê Hoàng Long tử vong do bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường Gateway. Đây là lần thực nghiệm thứ 2 cho vụ việc xảy ra hơn một tháng trước. Tài xế Phiến và gia đình nạn nhân cùng có mặt. Lúc 7 giờ 25 phút sáng, cơ quan điều tra bắt đầu làm việc với gia đình cháu Long, các luật sư và tài xế Doãn Quý Phiến. Ông Phiến lên cabin xe đưa đón bắt đầu thực nghiệm và ngồi ghế bên cạnh bị can là một cảnh sát, trong xe còn lại có đại diện của Viện Kiểm sát Nhân dân. Ngay sau đó thì xe di chuyển đến bãi đỗ ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền, cách đó chừng hơn 1 km. 7 giờ 30 thì chiếc xe do ông Phiến điều khiển đến thực nghiệm tại ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền. Và tại đây thì công an yêu cầu nam tài xế thực hiện chính xác những gì ông đã làm ngày xảy ra vụ việc. Ông Phiến đỗ xe vào bãi và xuống xe khóa cửa bằng khóa từ xa, không kiểm tra lại trên xe. Sau đó thì ông này đi bộ ra nơi gửi xe máy ở sát cổng ký túc xá, lấy xe máy rồi đi về. Và 8 giờ 05, xe buýt di chuyển rời khỏi ký túc xá Học viện Báo chí và Tuyên truyền. Luật sư Vũ Gia Trưởng, người đại diện bảo vệ quyền lợi cho gia đình bị hại cho hay, buổi thử nghiệm sáng nay kết thúc tại bãi đỗ xe. Tiếp đó thì chiếc xe sẽ về lại bãi đỗ của đơn vị lưu trữ phương tiện của công an. Trưa cùng ngày thì quá trình thử nghiệm tiếp tục theo đúng mốc thời gian xảy ra của vụ việc. Buổi thử nghiệm tiếp tục vắng mặt bà Nguyễn Bích Quy. Sáng cùng ngày thì trường Gateway vẫn đưa đón học sinh đến học tập như bình thường. Và cứ chiếc xe 16 chỗ thay nhau dừng đỗ trước cổng trường để đưa học sinh vào. Nhiều em khác được phụ huynh đưa đến trường bằng ô tô riêng. Theo ông Đinh Minh Thảo, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết, buổi thử nghiệm lần này nằm trong hoạt động tố tụng điều tra được Công an quận Cầu Giấy và Viện Kiểm sát Nhân dân tiến hành. Ông cũng cho biết bà Nguyễn Bích Quy hiện chưa được dẫn giải đến hiện trường. Và trong quá trình thử nghiệm, nếu thấy cần thiết, cơ quan chức năng sẽ đưa nữ bị can đến. Gia đình kiến nghị thu thập dữ liệu camera của vụ việc. Một ngày trước thì luật sư cùng gia đình bé trai cho biết họ đã gửi bản kiến nghị gồm 6 nội dung mong muốn cơ quan tố tụng làm rõ. Và một trong đó có kiến nghị cần thu thập toàn bộ dữ liệu camera khu vực cổng trường, hành lang, phòng học, phòng y tế của trường Gateway để làm rõ hành trình di chuyển của cháu bé hôm 6 tháng 8. Trưa ngày 30 tháng 8 thì việc thử nghiệm lần đầu tiên được tiến hành. Cảnh sát đưa tài xế Doãn Quý Phiến đến nơi xảy ra vụ án, còn bà Nguyễn Bích Quy thì không có mặt. Bố cháu bé và các luật sư bảo vệ quyền lợi cho gia đình nạn nhân cũng tham gia. Tuy nhiên thì ngay sau đó, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân quận cho biết rằng do trời mưa ảnh hưởng đến bối cảnh của vụ án nên kết quả chưa đạt được. Và trong sáng ngày 11 tháng 9 thì buổi thử nghiệm diễn ra lần 2 nhưng bị hoãn do vắng một số người có liên quan. Vụ học sinh trường Gateway tử vong, luật sư của gia đình cháu Lê Hoàng Long gửi 6 kiến nghị cần làm sáng tỏ. Luật sư của gia đình cháu Lê Hoàng Long gửi 6 kiến nghị cần làm sáng tỏ trong vụ án tại trường Gateway đến cơ quan tố tụng quận Cầu Giấy. Và đây cũng là lần đầu tiên gia đình nạn nhân thông qua 3 luật sư đại diện gửi kiến nghị về các tình tiết trong vụ án ở trường Gateway. Ngày 12 tháng 9 thì có luật sư Vũ Gia Trưởng, Lê Đức Thắng và Phạm Hương Giang, đại diện gia đình nạn nhân Lê Hoàng Long, 6 tuổi, học sinh lớp 1 trường Gateway tử vong sau khi bị bỏ quên trên xe đưa đón, cho biết họ đã gửi 6 kiến nghị cần làm sáng tỏ trong vụ án trường Gateway đến Công an và Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội. Theo các luật sư thì trong vụ án này, dữ liệu của hệ thống camera là các chứng cứ vô cùng quan trọng để xác định sự thật khách quan và đánh giá lời khai của bị can cùng những người liên quan đến vụ việc. Và cho rằng quy trình đưa đón và quản lý học sinh của trường Gateway cũng là những tài liệu quan trọng để đánh giá trách nhiệm của những người liên quan. Thì luật sư đề nghị thu thập tài liệu về trách nhiệm đưa đón, quản lý học sinh. Và trong số này thì có người đưa đón học sinh chính là cô monitor, bộ phận tiếp nhận học sinh, các cô giáo của lớp cháu Long, người liên lạc, bộ phận quản lý và giám sát. Luật sư cũng đề nghị thu thập nội dung các cuộc điện thoại, lấy lời trình bày của những người liên quan đến ngày xảy ra vụ việc, như là ông Phiến tài xế, bà Quy, người đưa đón học sinh, cô giáo chủ nhiệm lớp, người đàn ông trực tiếp bế cháu Long vào phòng y tế của nhà trường. Luật sư cũng đề nghị thành lập hội đồng tư vấn chuyên môn về y khoa để phân tích và kết luận với các dấu hiệu lâm sàng trước khi chết của cháu Lê Hoàng Long, thể hiện qua những đặc điểm để lại trên thi thể và tư thế, vị trí của cháu nằm trên sàn xe lúc buổi chiều để làm rõ rằng cháu Long có thể chết do suy hấp, tuần hoàn sốc nhiệt
trong không gian giới hạn hay là không. Với tình trạng của cháu Long trong xe vào buổi sáng thì cụ thể cháu Long ngồi hàng ghế nào, tình trạng ra làm sao, có xuống xe để vào trường hay là không, và trên xe thì có những đồ vật gì, và có thấy quả bóng bay nào trong xe không, và tình trạng cháu Long vào buổi chiều cụ thể, và khi phát hiện cháu Long nằm bất tỉnh trong xe thì ở vị trí tư thế nào, và các đồ vật xung quanh ra làm sao. Luật sư cũng đặt ra rất nhiều câu hỏi. Và thông qua luật sư thì gia đình nạn nhân muốn làm rõ lời khai của các học sinh đi cùng với xe với cháu Long, đồng thời thành lập hội đồng tư vấn chuyên môn về y khoa để phân tích các dấu hiệu lâm sàng trước khi chết của cháu Long. Vì sao bà Quy đón trẻ Gateway bị bắt, còn tài xế Phiến thì lại được tòa ngoại? Chuyên gia cho rằng hành vi của bà Nguyễn Bích Quy hay là tài xế Doãn Quý Phiến diễn ra liên tiếp dẫn đến cái chết của nam sinh trường Gateway. Họ phạm tội vô ý nên không phải là đồng phạm. Liên quan đến vụ nam sinh trường Gateway bị bỏ quên trên xe đưa đón rồi tử vong, Công an quận Cầu Giấy Hà Nội đã khởi tố tài xế Doãn Quý Phiến và bà Nguyễn Bích Quy, nữ monitor đưa đón, cùng về tội vô ý làm chết người. Trong khi ông Phiến được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú, thì bà Nguyễn Bích Quy lại bị bắt tạm giam 3 tháng để điều tra, cùng bị khởi tố về một tội danh. Vậy hai bị can có phải đồng phạm, và vì sao hình thức ngăn chặn với mỗi bị can lại khác nhau? Tạm giam là do khai báo mâu thuẫn. Luật sư Hoàng Văn Hướng, đoàn luật sư Hà Nội nhận định tài xế và người đưa đón học sinh cùng bị khởi tố về một tội danh, nhưng áp dụng hai biện pháp ngăn chặn khác nhau, có thể do tính chất lời khai của các bị can. Bà Quy thì có nhiều lời khai mâu thuẫn, đặc biệt là trong giai đoạn cơ quan điều tra đang làm rõ vụ án. Có thể những nội dung bà Quy công khai trong giai đoạn này làm cản trở hoạt động điều tra, chống đối hoặc là gây ảnh hưởng đến vụ án, nên cơ quan tố tụng buộc phải tạm giam, luật sư phân tích. Và trong trường hợp này thì việc tạm giam đối với người phụ nữ đưa đón học sinh trường Gateway là phù hợp với quy định của pháp luật, do bị can có dấu hiệu chống đối, cản trở các hoạt động điều tra, theo điều 119 Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015. Luật sư Hướng cũng cho rằng với diễn biến của vụ án này thì việc tạm giam bà Quy còn nhằm đảm bảo quá trình điều tra được nghiêm túc. Ông Quý và bà Quy phạm hai hành vi khách quan khác nhau, trong đó thì bà Quy chịu trách nhiệm chính khi không kiểm tra kỹ học sinh trên xe, còn ông Phiến thì phạm lỗi vô ý khi lái xe nhưng không quan sát hết hàng hóa vận chuyển trên ô tô. Và căn cứ theo tính chất, mức độ phạm tội của bị can thì việc ông Phiến tại ngoại căn cứ theo điều 119 Bộ luật tố tụng hình sự. Chiều ngày 4 tháng 9 thì ông Đinh Minh Thảo, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy cho biết ông Doãn Quý Phiến đã cung cấp lời khai phù hợp với quá trình điều tra, khai báo thành khẩn nên có thể cho tại ngoại. Còn với bà Quy thì nữ bị can có những lời khai chưa logic nên cần phải bắt tạm giam. Việc bắt tạm giam đối với bà Quy là cần thiết nhằm đảm bảo sự thật khách quan và tính chất toàn diện của vụ án, ông Thảo chia sẻ với phóng viên. Không phải đồng phạm. Về việc khởi tố hai bị can trong vụ án về cùng tội danh vô ý làm chết người theo điều 128 Bộ luật hình sự thì nhiều ý kiến thắc mắc rằng ông Phiến và bà Quy có phải là đồng phạm. Theo thạc sĩ Trần Thanh Thảo, giảng viên khoa luật hình sự, Đại học Luật Thành phố Hồ Chí Minh, đồng phạm được hiểu là có từ hai người trở lên cố ý cùng thực hiện một tội phạm, và trong vụ án này thì hai bị can đều bị khởi tố do lỗi vô ý nên họ không đồng phạm với nhau, nhưng hành vi của ông Phiến và bà Quy kết hợp lại với nhau gây ra hậu quả làm chết người. Tuy họ không câu kết với nhau nhưng hoàn toàn có thể bị khởi tố hai bị can này cùng tội danh, thạc sĩ Trần Thanh Thảo nhấn mạnh, và nói rằng trường hợp này được Bộ luật hình sự quy định là lỗi hỗn hợp, nghĩa là hai hành vi kết hợp với nhau diễn ra liên tiếp và gây ra cùng một hậu quả. Đây có thể coi là quan hệ nhân quả tác động trực tiếp gây ra cái chết cho nạn nhân, ông Thảo phân tích.